Phải cháy. Anh Khánh ơi, chắc là sắp được ăn khoai rồi nhỉ? Thơm quá. Anh cũng nghĩ thế. Đói quá. Mày kiếm gì ăn đi. Mày kêu ít thôi. Hey, what happened? Mùi thơm ấy à? Yeah. Cái gì? Thơm thế nhỉ? Hả? Mày muốn gì? Đánh nhau. Yeah. Come on. Đau chân quá. Làm sao đấy? Đau chân quá. Đau chân quá. Làm sao? Lại đau chân rồi. Làm sao? Qua trong ngoài này. Mày hey! Alo? Alo? Yeah. Come on. Yeah. Nani? What? Yeah. Let's go. Nope. No. Mày lên kia, đứng lại. Hey you, stop. Bọn chúng hết khoai rồi. Phải dạy cho bọn chúng một bài học mới được. Okay. Đi thôi. Let's go. Hey you, stop.
Kìa, ra bắn nó đi. Hey! Ok. Hey! Đi ở chỗ khác, đang bắn nhau. Oh no. Em chụp khoai à em? Chụp khoai của tao à? Khoai, khoai. TRANBI. Ê! Ra kia! Lên! Ê! Chụp khoai, nó xuống ai? Đi về. Nhanh! Bắn đủ ra bây giờ! Đại mày. Cho hai bọn mày trường cái tội ăn trộm khoai người khác đi nhá! TRANBI à? Quen nguốc luôn! Cho đáng đời bọn ăn trộm khoai. Mà anh cùng bị lem ấy! Anh ăn cái này đấy. Đại mày, mẹ ơi. Tại mày cứ kêu đói. Mẹ ơi, con muốn về với mẹ.